Hello mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Cuối tập trước, sau khi nhận được một số tin tức về việc Dược Vương Viên Chủ có quan hệ với đám người Tần Trần, hơn nữa đối với Tần Trần còn rất cung kính, kèm theo một số thông tin liên quan, thì các chủ thiên cơ các cho ra suy đoán, Tần Trần có thể là một thiên tài nghịch thiên của Bắc Thiên Vực Đan Các, không những thế mà thân phận của Tần Trần cũng không nhỏ. Mà khi nghe các chủ nói thế, thì tên chấp sự liền lên tiếng hỏi, nếu thế thì chúng ta sẽ làm thế nào? Lúc đầu 5 danh ngạch đã được 5 thượng đẳng vương triều sắp đặt, mà hiện tại lại lòi ra đại uy vương triều chen vào, như vậy chúng ta có sợ đại càn vương triều trách phạt không? Nghe thế, các chủ thiên cơ các liền nói, đại càn vương triều có thể trách cái gì, chúng ta đã tạo điều kiện hết mức rồi, có trách thì trách võ giả của bọn chúng không có bản lĩnh mà thôi. Với lại, sau lưng đại uy vương triều còn có Dược Vương Viên Chủ, ngươi nghĩ Dược Vương Viên Chủ cũng dễ chọc vào lắm sao? Quay lại với đám người Tần Trần, khi vừa về đến nơi ở của Đại Uy Vương Triều, Tần Trần liền gọi Dược Vương Viên Chủ vào phòng riêng. Sau khi quan sát qua trạng thái của Dược Vương Viên Chủ một lượt, thì Tần Trần liền nói, ta vốn tưởng Viên Chủ đại nhân phải mất 1 tháng mới tẩm bổ hết linh hồn, nhưng hiện tại mới qua nửa tháng mà tình trạng linh hồn của ngươi đã khôi phục rất tốt rồi. Nghe Tần Trần nói vậy, Dược Vương Viên Chủ cảm kích nói, đấy là do Trần thiếu ngươi cho lão thân dược phương, nếu không thì làm sao chỉ nửa tháng mà tình trạng linh hồn của lão thân có thể khôi phục được đến mức này. Thấy Dược Vương Viên Chủ cảm kích như vậy, Tần Trần lại nói, Viên Chủ đại nhân, dự định lúc trước của ta là sau 1 tháng sẽ đưa cho ngươi phương pháp trị liệu linh hồn, nhưng hiện tại linh hồn của ngươi đã phục hồi đến trạng thái tốt, như vậy hiện tại ta sẽ truyền thụ bí thuật này cho ngươi. Dứt lời, hai mắt Tần Trần đột nhiên sáng lên, theo đó là một cổ tinh thần lực từ giữa chân mày Tần Trần đi ra, rồi trong nháy mắt bắn về phía Dược Vương Viên Chủ. Mà đột nhiên có một cổ tinh thần lực xâm nhập vào trong đầu mình như thế, Dược Vương Viên Chủ đang định ngăn cản, thì âm thanh của Tần Trần lại vang lên, không nên ngăn cản, hãy tỉ mỉ nhận biết tin tức bên trong tinh thần lực của ta. Thế là theo sau đó, từng đạo khẩu quyết liền hiện lên trong não hải của Dược Vương Viên Chủ. Sau khi thông tin đã được truyền hết, Tần Trần lại lên tiếng nói, đây chính là phương pháp trị liệu linh hồn bị tổn thương, người cứ dựa theo phương pháp này mà tu luyện, nhanh thì 1 tháng, chậm thì 3 tháng, linh hồn tổn thương của người nhất định sẽ khỏi hẳn. Không những thế, linh hồn lực sẽ theo đó được đề thăng, đến lúc đó khôi phục lại tu vi bát giai võ hoàng cũng không phải là khó khăn gì. Về phía Dược Vương Viên Chủ, lúc này đang đắm chìm trong bí pháp mà Tần Trần vừa truyền thụ cho, dường như phát hiện được ra điều gì, khiến cho lão bà này hét lên nói, luyện hồn chi thuật, không ngờ đây chính là luyện hồn chi thuật. Mà Tần Trần trông thấy bộ dạng của lão bà này thì lên tiếng nói, chỉ là một cái luyện hồn chi thuật cơ bản nhất mà thôi, Viên Chủ đại nhân cũng không cần phải kích động như vậy, thứ như này trên người ta có cả đống. Nghe được lời này của Tần Trần làm cho Dược Vương Viên Chủ tròn xoe hai mắt kinh ngạc, rồi bất giác Dược Vương Viên Chủ liền vận chuyển luyện hồn công pháp, lập tức lão bà này liền cảm nhận được linh hồn tổn thương của mình đang lấy tốc độ rất chậm chữa trị, mà nhận thấy được điều này, làm Dược Vương Viên Chủ vui mừng không thôi. Rồi Dược Vương Viên Chủ liền tiến đến trước Tần Trần, không người cung kính nói, ân cứu mạng này của Trần thiếu, cả đời này ta khó mà quên được. Thấy thế, Tần Trần liền nói, Viên Chủ đại nhân không cần phải khách khí, giữa chúng ta là quan hệ hợp tác, vì thế mà ngươi càng cường đại thì Trần Đế Các của ta lại càng thêm an toàn. Mà tiếp theo ta cũng không quấy rầy Viên Chủ đại nhân tu luyện nữa. Nói xong, Tần Trần liền quay người rời đi. Sau khi rời khỏi chỗ của Dược Vương Viên Chủ, Tần Trần liền tiến vào một gian mật thất, tiến hành cảm ngộ thiên địa để dung hợp ý trí võ đạo. Mà trong thời gian Tần Trần bế quan tu luyện, thì sự việc Đại Uy Vương Triều chiếm danh ngạch của Đại Kim Vương Triều cũng được truyền khắp toàn thành. Mà điều kỳ lạ là Đại Càn Vương Triều đứng ở phía sau, cũng không có thấy đến tìm Đại Uy Vương Triều gây khó dễ. Thế nên trong khoảng thời gian này, bên trong Triều Thiên Thành cũng không có sự việc nào phát sinh. Rồi chớp mắt, thời gian 1 tháng cũng trôi qua, cuối cùng thời điểm Thiên Ma Bí Cảnh mở ra cũng đã đến. Vì thế mà trong những ngày này, ở trên quảng trường tiến vào Thiên Ma Bí Cảnh, luôn tập trung đông nghịt người. Thế nên, để đảm bảo an toàn, tránh trường hợp phát sinh xung đột không đáng có, nên toàn bộ đại trận trong Triều Thiên Thành đều được mở ra hết. Mà để hạn chế số lượng người chen chúc đi vào trong quảng trường, thì Thiên Cơ Các đã đưa ra lệnh, chỉ có những người nào có danh ngạch tiến vào bên trong Thiên Ma Bí Cảnh mới được phép vào trong quảng trường, còn những người khác thì tập trung bên ngoài, nếu ai làm trái thì lập tức giết chết. Sau khi đám người đã được ổn định, thì lúc này 7 đại thượng đẳng vương triều cũng dẫn theo người của mình tiến đến. Vừa đến nơi, một lão già dẫn đầu một vương triều hướng các chủ Thiên Cơ Các nói, Thượng Quan Lộc,
mọi chuyện chuẩn bị như thế nào rồi? Mà nghe thấy lão già này hỏi vậy, Thượng quan Lộc nhìn 7 đại vương triều nói. Hiện tại phong ấn thiên ma bí cảnh đã đến thời điểm yếu kém nhất, chỉ cần tập hợp đủ nhân số thì sẽ mở ra phong ấn để tiến vào trong bí cảnh. Nói xong, hắn liền khom người mời 7 đại vương triều tiến vào trong quảng trường. Sau khi nhân số của 7 thượng đẳng vương triều tiến vào trong quảng trường xong, thì Thượng quan Lộc liền cho 37 trung đẳng thế lực tiến vào. Thì đột nhiên lúc này, lão tổ Đinh Thiên Thu của Đại Càn Vương triều lên tiếng nói. Nghe nói lần này có một vương triều tấn cấp lên bậc trung vương triều, gọi là Đại Uy Vương triều, hiện tại không biết là cái nào. Nghe lão tổ hỏi vậy, thì có một tên trong đội ngũ của Đại Càn Vương triều đi ra, chỉ hướng của Đại Uy Vương triều nói. Lão tổ, đám người kia chính là Đại Uy Vương triều. Thế là Đinh Thiên Thu liền hướng mắt về phía Đại Uy Vương triều, theo đó trong mắt hắn cũng lộ ra một ít sát ý. Về phía Đại Uy Vương triều, khi thấy ánh mắt có chút sát ý của Đinh Thiên Thu nhìn qua đây, thì Lưu Thái biểu tình trở nên ngưng trọng nói, mọi người chú ý cẩn thận. Đứng ở bên cạnh, Tần Trần cười lạnh nói, mọi người đừng lo, ở chỗ này Đại Càn Vương triều sẽ không dám động thủ đâu, nhưng mà khi tiến vào bên trong thiên ma bí cảnh thì nhất định phải đề cao cảnh giác. Mà cũng đúng như Tần Trần nói, đám người Đại Càn Vương triều cũng không dám qua đây động thủ, mà chỉ là đứng từ xa nhìn tới mà thôi. Thế là sau đó, trung đẳng thế lực lần lượt tiến vào bên trong quảng trường. Nhưng mà ngay khi đám người Tần Trần tiến vào, thì một tên chấp sự Thiên Cơ Các liền ngăn lại nói. Sao các ngươi lại có 18 người tiến vào, hình như là vượt qua nhân số. Thấy tên chấp sự này nói thế, Lưu Thái vội vàng tiến lên giải thích. Chúng ta ở đây có 3 người thuộc hạ đẳng thế lực Trần Đế Các, bởi vì chúng ta là cùng một nhà, thế nên mới cùng nhau đi vào. Nghe Lưu Thái nói vậy, tên chấp sự này cũng không có nhân nhượng gì cả, mà lại lớn tiếng quát. Hiện tại đang là thời điểm trung đẳng thế lực tiến vào quảng trường, ai cho phép hạ đẳng thế lực đi vào, các ngươi mau cút ra ngoài cho ta. Thấy tên chấp sự này nói thế, vì không muốn Lưu Thái phải khó xử, nên Tần Trần đành để 3 người Hắc Nô, Trương Anh, Lâm Thiên ở lại phía sau. Sau khi trung đẳng thế lực đã tiến vào quảng trường xong, thì lúc này cũng đến hạ đẳng thế lực tiến vào. Thế là 3 người Hắc Nô, Trương Anh và Lâm Thiên cũng muốn nhanh chân đi vào, thì lúc này Đinh Thiên Thu lại lên tiếng nói. 3 tên này lúc trước tiến vào trong quảng trường, đã vi phạm quy tắc của Thiên Cơ Các, nếu không hủy bỏ tư cách tham gia của bọn họ, để sau này mấy thế lực kia cũng học tập theo, thì chẳng phải mỗi lần thiên ma bí cảnh mở ra đều sẽ loạn hết lên sao. Mà khi nghe Đinh Thiên Thu nói thế, tên chấp sự Thiên Cơ Các kia liền cản lại 3 người Hắc Nô, rồi hắn nói, 3 người các ngươi đã vi phạm quy tắc của Thiên Cơ Các, vì thế bị tước đoạt đi danh ngạch tiến vào thiên ma bí cảnh, hiện tại các ngươi cút hết ra ngoài cho ta. Thấy tên chấp sự kia ngang nhiên đuổi mình đi như thế, thì Hắc Nô liền nói, chúng ta là người của Trần Đế Các, chính do Thiên Cơ Các chứng thực hạ đẳng thế lực, mà ngươi dựa vào cái gì mà không để cho chúng ta đi vào. Nghe thấy cái tên Trần Đế Các xa lạ này, Đinh Thiên Thu lại nói, ta ở Bách Triều Chi Địa nhiều năm như vậy, cũng chưa từng nghe qua cái tên Trần Đế Các, không phải là một thế lực giả dành lẻn vào đây đấy chứ. Nội dung của tập này đến đây là hết rồi. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi mình ra video nhé.